Nước Mỹ không chỉ sở hữu lãnh thổ khổng lồ trên lục địa mà còn mở rộng phạm vi ảnh hưởng ra các hòn đảo nhỏ bé xa xôi nằm giữa lòng Thái Bình Dương. Trong đó, Midway tuy thuộc quần đảo Hawaii nhưng lại được quản lý riêng. Nơi đây nổi tiếng với trận hải chiến năm 1942, đồng thời cũng là một căn cứ quân sự quan trọng trong thời kỳ chiến tranh lạnh. Còn các hòn đảo khác lại dường như vô danh, nhưng mỗi nơi lại có một câu chuyện riêng, phản ánh cả quá trình mở rộng lãnh thổ lẫn các tác động văn hóa, kinh tế và chính trị đến từ xứ cờ hoa. Trong video hôm nay, các bạn hãy cùng chúng mình tìm hiểu về 7 thuộc địa của Mỹ nằm giữa lòng Thái Bình Dương nha. Đảo Wake, căn cứ chiến lược của Mỹ. Giữa mênh mông Bắc Thái Bình Dương có một vùng đất đặc biệt khi là nơi đầu tiên của nước Mỹ đón ánh bình minh, đó là đảo Wake. Đây thực tế là một dạng san hô vòng, sở hữu diện tích 13,86 km², bao gồm 7,38 km² đất và 6,48 km² nước. Nơi đây được ghép từ 3 hòn đảo nhỏ, đó là Wake, Wyke và Peel. Trong đó, Wake là thực thể lớn nhất với diện tích 5,54 km², có hình dạng chữ V. Còn Wyke nhỏ nhất khi chỉ rộng 0,8 km², được kết nối với Wake bằng một con đường đắp cao. Đặc biệt, nơi đây có một kênh đào dang dở gần như chia nó ra làm đôi. Trong khi Peel lớn hơn một chút, với diện tích 1,04 km², nằm cách biệt với Wake thông qua một kênh tự nhân nông. Từ sau Thế chiến thứ hai, có một cây cầu gỗ bắc qua đây nhưng nó đã bị thiêu rụi trong năm 2003 và sau đó cũng không được dựng lại. Các đảo này có độ cao trung bình khoảng 3,6 m và độ cao tối đa là 6,4 m, còn phần đầm phá bên trong rộng 5,17 km² với độ sâu trung bình khoảng 1 m và độ sâu tối đa là 4,5 m. Xung quanh là một bãi cát và một dạng san hô. Điều đáng nói là đảo Wake là nơi thường xuyên hứng chịu các ảnh hưởng của cơn bão lớn, cùng với đó là địa hình thấp và thiếu vật che chắn, khiến cho công tác xây dựng và duy trì cơ sở hạ tầng trở nên rất khó khăn. Như vào ngày 19 tháng 10 năm 1940, một cơn bão đổ bộ vào đảo này với sức gió 220 km/h. Đây là cơn bão đầu tiên được ghi nhận kể từ khi bắt đầu quan sát vào năm 1935. Sau đó, siêu bão Olive đổ bộ vào nơi này vào ngày 16 tháng 9 năm 1959 với sức gió lên tới 280 km/h. Nó gây ra lũ lụt nghiêm trọng, phá hủy khoảng 85% công trình kiến trúc và gây thiệt hại 1,6 triệu đô la. Gần đây hơn, vào ngày 28 tháng 8 năm 2006, Không quân Mỹ đã sơ tán toàn bộ 188 cư dân và tạm dừng mọi hoạt động khi siêu bão Aoki cấp 5 đang hướng đến đảo Wake. Đến ngày 31 tháng 8, mắt bão đã đi qua hòn đảo với sức gió lên tới hơn 298 km/h, tạo ra sóng cao đến 6 m và đánh thẳng vào đầm phá, gây thiệt hại nghiêm trọng. Tuy nhiên, điều khiến Wake trở nên đáng sợ không chỉ là thiên nhiên, bởi lịch sử của nó giống như một cuộn phim u ám bị thời gian bỏ quên. Nơi đây được người châu Âu ghi nhận lần đầu vào năm 1568 khi nhà thám hiểm Tây Ban Nha Álvaro de Mandana đang tìm kiếm vùng đất vàng được nhắc đến trong truyền thuyết của người Inca. Nhưng cuối cùng, thứ ông tìm được chỉ là một hòn đảo thấp cằn cỗi, không có gì trên đó ngoài chim biển, cát trắng và bụi rậm. Trong nhiều thế kỷ sau đó, gần như không có ai chú ý đến nơi này do nằm quá xa các tuyến hàng hải chính. Đến năm 1796, thuyền trưởng người Anh là Samuel Wake đã đặt chân đến đây và đặt tên cho đảo san hô theo tên mình. Vào ngày 20 tháng 12 năm 1841, USS Vincent tiến tới đảo Wake với chỉ huy là Trung úy Hải quân Charles Wyke và nhà tự nhiên học của đoàn thám hiểm là Titian Peel đã tiến hành nghiên cứu hệ sinh thái ở đây. Đến cuối thế kỷ 19, Mỹ sát nhập Hawaii cũng như mua lại Guam và Philippines từ Tây Ban Nha. Lúc này đảo Wake đã thu hút sự chú ý. Nó vừa không có người ở, lại vừa nằm giữa Honolulu và Manila, có thể là một địa điểm tốt cho trạm cáp điện báo và trạm tiếp than để tiếp nhiên liệu cho các tàu chiến và các tàu hơi nước chở khách. Tới ngày 17 tháng 1 năm 1899, Mỹ chính thức chiếm đảo Wake, nhưng vai trò của nó lại bị xem nhẹ do Midway có địa thế tốt hơn. Hòn đảo gần như bị bỏ hoang khi Hải quân Mỹ chỉ thỉnh thoảng mới xuất hiện, còn các tàu Nhật Bản thì thường xuyên có mặt để thu thập lông chim và săn bắt cá mập, nhưng rồi họ cũng ngừng hoạt động này vào thập niên 1920. Trong thời gian tiếp theo, quan hệ giữa hai cường quốc ngày càng căng thẳng hơn và trước thái độ hiếu chiến của Nhật Bản, Mỹ đã tìm cách thiết lập một căn cứ mới và họ đã lựa chọn đảo Wake thông qua Pan American Airways, một doanh nghiệp hàng không. Từ đó, hàng loạt các công trình được xây dựng, bao gồm sân bay, bến cảng, đường ray, khách sạn. Từ năm 1937, nơi đây trở thành điểm dừng chân thường xuyên cho dịch vụ vận chuyển hành khách và bưu phẩm xuyên Thái Bình Dương với 2 chuyến bay theo lịch trình mỗi tuần, một từ Midway và một từ Guam.
Đến Thế chiến thứ hai, rạn san hô này trở thành một địa điểm chiến lược khi Mỹ và Nhật Bản xung đột đẫm máu. Sau đó, nó trở thành căn cứ không quân trong chiến tranh lạnh. Đặc biệt, vào năm 1975, sau khi chính thể Việt Nam Cộng Hòa sụp đổ, các máy bay C-141 đã vận chuyển nhiều người di tản. Vào lúc cao điểm, có tới 8.700 người Việt đã có mặt trên Wake. Khi hoạt động vận chuyển bằng đường hàng không kết thúc, tổng cộng có khoảng 15.000 người đã từ Việt Nam qua Mỹ thông qua địa điểm này. Hiện nay, đảo Wake chỉ có khoảng 100 người cư trú. Họ được tiếp tế bằng một sân bay với đường băng dài hơn 3.000 mét. Mặc dù chỉ có một chuyến bay được lên lịch 2 tuần một lần để vận chuyển hành khách và hàng hóa đến đảo Wake, nhưng nó có khoảng 600 máy bay sử dụng cơ sở hàng không này mỗi năm. Nó cũng được vận hành để hỗ trợ các hoạt động quân sự xuyên Thái Bình Dương và những vụ phóng tên lửa. Đáng chú ý, quần đảo Marshall tuyên bố rằng đảo Wake nằm trong vùng lãnh thổ truyền thống của họ, dựa trên lập luận về lịch sử cư trú và ngư dân bản địa từng đánh bắt cá trong khu vực. Tuy nhiên, phía Mỹ lại bác bỏ, khẳng định nơi này chưa bao giờ là một phần của Marshall và tiếp tục là lãnh thổ của xứ cờ hoa theo luật quốc tế. Đảo Johnston, quá khứ đen tối của nước Mỹ. Rạn san hô vòng Johnston có diện tích 130 km2, nhưng phần đất liền rất nhỏ, chỉ khoảng 2,67 km2, bao gồm đảo Johnston, đảo Sen, đảo Acau và đảo Hikina. Do độ nghiêng của rạn san hô vòng nên phần lớn khu vực phía đông nam bị lún xuống và chìm hẳn dưới nước, trong khi vùng đầm phá phía bắc có độ sâu từ 3 cho đến 10 mét. Về đặc điểm sinh thái, Johnston là một kho báu tự nhiên với sự đa dạng sinh học cao. Rạn san hô cung cấp nơi sinh sống cho 300 loài cá, cũng như đồi mồi dứa và hải cẩu thầy tu Hawaii. Nơi này cũng chứng kiến nhiều loài cá voi di cư qua như cá voi lưng gù và cá voi mõm khoằm Cuvier. Trong khi trên mặt đất, nhiều loài chim biển cư trú ở Johnston, đặc biệt là chim nhiệt đới đuôi đỏ với 10.800 tổ vào năm 2020. Dù kích thước nhỏ bé, nhưng Johnston lại có một lịch sử phức tạp. Rạn san hô này không có người sinh sống và lần đầu tiên được biết đến vào năm 1796 khi tàu Sally của Mỹ vô tình mắc cạn tại đây. Sau đó vào năm 1807, tàu HMS Cornwallis của Hải quân Hoàng gia Anh ghé thăm nơi này và thuyền trưởng Charles J. Johnston đã đặt tên cho hòn đảo theo tên của mình. Trong nhiều năm, Johnston nằm lặng lẽ như một hạt cát bị lãng quên. Cho đến giữa thế kỷ 19, bầu không khí ấy lập tức đổi khác khi các quốc gia phương Tây tranh nhau khai thác phân chim ở Thái Bình Dương. Vào năm 1858, Mỹ tuyên bố chủ quyền đối với rạn san hô vòng Johnston. Cùng năm đó, Vương quốc Hawaii cũng tuyên bố chủ quyền của mình ở đây, nhưng do thực lực yếu hơn nên họ đã rút lui sau đó vì không muốn đẩy mình vào xung đột với một cường quốc đang trỗi dậy. Đến năm 1890, những mỏ phân chim từng khiến Johnston trở thành miếng bánh béo bở đã gần như cạn kiệt. Chính quyền Mỹ thử cho tư nhân thuê để khai thác hoặc là kinh doanh, nhưng tất cả đều thất bại. Kết quả là nơi này trở thành khu bảo tồn động vật hoang dã vào năm 1926 như một nơi trú ẩn và nơi sinh sản của các loài chim bản địa. Tuy nhiên, từ cuối năm 1934, Johnston được giao lại cho quân đội Mỹ để thành lập một căn cứ không quân. Từ đó hàng loạt các công trình được xây dựng. Tại đảo Sen, có 3 bãi đáp thủy phi cơ, doanh trại cho 400 người, một nhà ăn, một bệnh viện ngầm, một đài phát thanh, các bể chứa nước và một tháp điều khiển bằng thép cao 30 mét. Còn ở đảo Johnston, có một đường băng dài 180 mét, 2 doanh trại cho 400 người, 2 nhà ăn, một kho lạnh, một bệnh viện ngầm và một nhà máy nước ngọt, các tòa nhà cửa hàng và kho nhiên liệu. Đến sau Thế chiến thứ hai, nơi đây trở thành địa điểm phóng thử tên lửa và thử nghiệm vũ khí hạt nhân, rồi sau đó là vũ khí sinh học. Đến năm 1970, đảo Johnston được biết đến là trung tâm lưu trữ và tiêu hủy vũ khí hóa học, xử lý các chất độc như là sarin, VX và khí mù tạt. Sau đó, chất độc màu da cam cũng được đưa tới đây lưu trữ vào năm 1972 khi Mỹ rút quân khỏi miền Nam Việt Nam. Những hoạt động này đã khiến Johnston bị ô nhiễm môi trường cực kỳ nghiêm trọng. Trong thập niên 1990, quá trình khắc phục đã diễn ra và tới năm 2004, mọi việc mới được hoàn thành, nhưng nơi này không còn ai cư trú. Ngoại trừ đường băng thì mọi công trình khác đều bị phá hủy để trả lại môi trường tự nhiên cho các loài chim. Đảo Howland, thảm họa hàng không lịch sử. Đảo Howland sở hữu diện tích 2,6 km2, có hình dạng như quả dưa leo. Xung quanh nó là một rạn san hô viền bờ, có thể gây nguy hiểm cho tàu bè muốn đổ bộ lên đảo. Địa hình ở đây rất bằng phẳng, với điểm cao nhất chỉ cách mực nước biển 3 mét. Đảo Howland có khí hậu xích đạo, ít mưa và nắng gắt. Vì vậy,
Cảnh quan cũng khá đơn điệu, chủ yếu là những thảm cỏ rải rác, cùng với các cây leo mọc tùm và những cây bụi mọc thấp. Tuy nhiên, đây là nơi cư trú của nhiều loài chim, đồng thời là nơi dừng chân di cư của chim choát mỏ cong. Trong quá khứ, người Polynesia đã hiện diện tại đây. Họ đem đến chuột lắt cùng với tâm mộc lá hình tim và để lại một số tàn tích. Sau đó nó trở thành một hòn đảo không có người ở. Đến đầu thế kỷ 19, các tàu săn cá voi của Mỹ bắt đầu biết đến nơi này và đặt tên nó là đảo Howland. Sau đó, thương nhân tiến hành khai thác phân chim tự nhiên, một nguồn phân bón cực kỳ giá trị thời đó. Sự xuất hiện của những chuyến tàu thường xuyên khiến Howland trở thành mục tiêu giành quyền kiểm soát. Đến năm 1856, Mỹ chính thức tuyên bố chủ quyền dựa theo đạo luật đảo phân chim. Nhưng việc khai thác không kéo dài lâu vì mỏ cạn kiệt dần, còn điều kiện tự nhiên khắc nghiệt khiến cho việc định cư hoàn toàn không khả thi. Tuy nhiên, người Anh lại bắt đầu quan tâm đến đảo Howland và công ty John T. Arundel & Co. đã chiếm đóng hòn đảo này vào năm 1886, nhưng nguồn phân chim ít ỏi còn lại cũng đã hết, khiến cho họ phải từ bỏ nỗ lực khai thác trong năm 1891. Sau thời gian dài ít được nhắc tới, Howland trở nên cực kỳ quan trọng trở lại vào thập niên 1930 khi Mỹ tìm cách mở rộng ảnh hưởng tại khu vực Trung Thái Bình Dương cũng như thiết lập một tuyến đường hàng không từ California tới Australia. Năm 1935, dự án thuộc địa hóa quần đảo Xích Đạo Mỹ bắt đầu được triển khai. Khu định cư tại Howland được đặt tên là Itasca Town, bao gồm nhà ở tạm, kho nhiên liệu, trạm khí tượng và một đường băng thô sơ cho máy bay vượt Thái Bình Dương. Những người sống ở đây được cung cấp một lượng lớn thực phẩm đóng hộp, nước và các nhu yếu phẩm khác, bao gồm tủ lạnh chạy bằng xăng, thiết bị vô tuyến, bộ dụng cụ y tế và rất nhiều thuốc lá. Ngoài ra, họ cũng dùng cần câu để bắt cá nhằm mang lại sự đa dạng trong chế độ ăn uống. Theo đó, có 4 người sinh sống luân phiên ở đây. Họ đều là học sinh nam của trường Kamehameha, một trường tư thục ở Honolulu thuộc Hawaii. Những người này dành thời gian để quan sát thời tiết hàng giờ và xây dựng cơ sở hạ tầng thô sơ trên đảo, bao gồm cả việc dọn đường băng cho máy bay. Khi Thế chiến thứ hai bùng nổ, Nhật Bản tấn công Howland vào ngày 8 tháng 12 năm 1941, chỉ một ngày sau trận Trân Châu Cảng, khiến 2 người thiệt mạng và khu định cư bị phá hủy. Từ sau chiến tranh, mọi kế hoạch đưa người trở lại đều bị hủy bỏ. Howland trở lại về đúng với bản chất hoang dã, không nước ngọt, không bóng cây lớn và bị gió biển bào mòn liên tục. Đến năm 1974, Mỹ xếp hòn đảo vào hệ thống bảo tồn được bảo vệ nghiêm ngặt để phục vụ nghiên cứu sinh thái và bảo tồn chim biển. Đảo Baker, vùng đất bị bỏ rơi. Đảo Baker có diện tích 2,1 km², địa hình nơi đây bằng phẳng và nhiều cát, với điểm cao nhất là 8 m so với mực nước biển. Vùng đất này lần đầu tiên được phát hiện vào năm 1818 khi một tàu săn cá voi đi ngang qua. Tới năm 1834, thuyền trưởng Michael Baker đã đến thăm nơi này và tuyên bố quyền sở hữu. Nhưng rồi ông quyết định bán lại cho chính quyền Mỹ vào năm 1857 và từ đây, nguồn phân chim tự nhiên cũng được khai thác liên tục. Sau đó, đế quốc Anh tuyên bố chủ quyền đối với đảo Baker, nhưng họ chưa bao giờ thực sự sáp nhập nó, trong khi Mỹ chỉ bắt đầu quan tâm đến nơi này trong thập niên 1920. Vào năm 1935, khu định cư Mayerton đã được thành lập để khai thác các mỏ phân chim. Từ đây, hàng loạt các công trình xuất hiện như ngọn hải đăng, khu nhà ở và bể chứa nước. Theo đó, có 3 người cư trú luân phiên ở đây phải vật lộn với nắng hạn, bão cát, thiếu nước cũng như sự cô lập hoàn toàn giữa đại dương mênh mông. Nhưng sự hiện diện của họ mang ý nghĩa chiến lược trong cuộc đua kiểm soát các đảo Xích Đạo. Đến Thế chiến thứ hai, cuộc xung đột với Nhật Bản khiến cho chính quyền Mỹ phải sơ tán 3 thường dân và trao lại đảo Baker cho quân đội. Đến tháng 9 năm 1943, một sân bay dài 1.665 m đã được xây dựng. Nó đóng vai trò là căn cứ dàn dựng quan trọng cho đơn vị không quân số 7, cho phép máy bay ném bom B-24 Liberator tấn công các vị trí của Nhật Bản, bao gồm cả đảo san hô Mili ở quần đảo Marshall. Ngoài ra, phi đội tiêm kích số 45 đã vận hành máy bay chiến đấu P-40 Warhawk. Tuy nhiên, tầm quan trọng chiến lược của sân bay đã giảm đi nhanh chóng và đến ngày 1 tháng 1 năm 1944, nó đã bị bỏ hoang khi các hoạt động quân sự dịch chuyển về phía Tây. Vào tháng 9 năm 1944, trạm điều hướng tầm xa được xây dựng nhằm hỗ trợ cho các hoạt động quân sự của Mỹ, giúp tàu thuyền và máy bay xác định vị trí của chúng một cách chính xác, đặc biệt là trên vùng biển rộng lớn và thường không có đặc điểm nổi bật của Thái Bình Dương. Nhưng đến tháng 7 năm 1946, cơ sở này cũng ngừng hoạt động và đảo Baker không còn ai sinh sống. Tới năm 1974, nó thành khu bảo tồn động vật hoang dã.
Việc tiếp cận đảo Baker của công chúng bị hạn chế nghiêm ngặt và cần phải có giấy phép đặc biệt, thường chỉ được cấp cho các nhà khoa học và nhà giáo dục. Mặc dù có các gói tour du lịch giới hạn từ đầu tháng 6 đến giữa tháng 8, nhưng mọi chuyến thăm đều bị kiểm soát, với những hoạt động như là bơi lội, câu cá và đốt lửa đều bị nghiêm cấm. Đảo San Hô chỉ được tham quan vào ban ngày và hoạt động lặn biển chỉ dành cho các nhà khoa học trực thuộc Cục Cá và Động vật Hoang dã Mỹ. Ngày nay, nơi đây vẫn còn một số tàn tích từ Thế chiến thứ hai. Nổi bật nhất là đường băng dài 1.665m, hiện đã bị cây cối mọc tùm và không thể sử dụng được. Còn ở bờ biển phía tây của hòn đảo, ngọn hải đăng vẫn tồn tại nhưng giờ đã trở thành nơi cư trú của chim hải âu và cua ẩn sĩ, đồng thời đóng vai trò như một cột mốc cho các tàu muốn ghé thăm. Còn tại phía đông, khu định cư chỉ còn sót lại một ít gạch vụn cùng với 5 cột anten bằng gỗ, mỗi cột cao khoảng 12m, tiếp tục đứng vững như chứng nhân của lịch sử. Rạn san hô Kingman, quận nhỏ nhất của Mỹ. Rạn san hô Kingman rộng 70 km² với hình dạng tam giác và phần lớn chìm dưới nước, còn diện tích đất liền chỉ khoảng 0,03 km², nhỏ nhất trong số các quận của Mỹ. Nó bao gồm các dải đất nhỏ ở phía đông nam, trên đó là mảnh vụn san hô và vỏ sò khổng lồ, trong khi vùng đầm phá bên trong chiếm phần lớn diện tích với độ sâu tối đa lên tới 97m. Rạn san hô Kingman là nơi cư trú của rất nhiều loài sinh vật biển, nổi bật với mật độ sò tai tượng dày đặc ở vùng nước nông cùng với khoảng 38 chi và 130 loài san hô đá, con số cao gấp 3 lần so với mức độ đa dạng tại các hòn đảo chính của Hawaii. Hệ sinh thái của nơi này và toàn bộ chuỗi thức ăn mang đặc điểm rất riêng, khi phần lớn dựa trên các loài động vật ăn thịt, trong đó có cá mập đóng vai trò chủ đạo. Ngoài ra, đồi mồi dứa, một loài đang bị đe dọa, cũng thường xuyên xuất hiện tại khu vực này. Chúng nghỉ ngơi, kiếm ăn quanh rạn san hô Palmyra gần đó, rồi di chuyển đến rạn san hô Kingman để săn mồi và phơi nắng trên các bãi san hô vụn khi thủy chiều xuống. Tuy nhiên, trái ngược với hệ sinh thái dưới mặt nước đầy sức sống, thì phần đất liền lại hầu như không có sinh vật lớn. Toàn bộ khu vực nổi chủ yếu được cấu tạo từ bộ xương san hô chết đã khô, chỉ cung cấp canxit và không mang lại các nguồn dinh dưỡng thiết yếu khác. Những dải đất nhỏ và cứng này chỉ có thể duy trì sự sống của một số loài trong khoảng thời gian ngắn. Thậm chí các loài thực vật có cơ hội nảy mầm, chủ yếu là cây dừa, cũng nhanh chóng chết đi do thủy triều dữ dội, độ mặn khắc nghiệt, thiếu nước ngọt và thiếu hụt các nguồn tài nguyên cơ bản để duy trì sự sống trên cạn. Rạn san hô Kingman lần đầu tiên được ghi nhận vào năm 1786 bởi thuyền trưởng Edmund Fanning và sau đó được nhà thám hiểm W.E. Kingman mô tả chi tiết vào năm 1853, sau đó cũng được mang tên của ông. Trong thế kỷ 19, khu vực này nằm trên tuyến đường của các tàu săn cá voi và tàu thương mại băng qua Thái Bình Dương, nhưng do không có đất định cư ổn định nên không xây dựng được cảng hay là điểm tiếp tế. Đến năm 1856, Mỹ tuyên bố chủ quyền đối với Kingman theo đạo luật đảo phân chim, dù thực tế rạn san hô Kingman không có trữ lượng phân chim để khai thác. Từ đầu thế kỷ 20, nơi đây bắt đầu thu hút sự chú ý vì vị trí hàng hải, nhất là khi các dự án thiết lập tuyến bay xuyên Thái Bình Dương được đề xuất. Đến năm 1937, Pan American Airways thiết lập đường bay Hawaii, Pago Pago, Kingman, New Zealand và sử dụng thủy phi cơ Seacoast Sky S-42. Tuy nhiên, chuyến bay vào ngày 11 tháng 1 năm 1938 đã kết thúc trong thảm kịch khi tai nạn xảy ra tại Pago Pago. Hoạt động hàng không tạm dừng cho đến tháng 7 năm 1940 khi Pan American Airways thiết lập một tuyến đường mới với việc sử dụng đảo Kenton và Nouvelle Calédonie làm điểm dừng chân thay thế. Do địa hình khắc nghiệt và nguy cơ tàu mắc cạn, Kingman không được phát triển thành căn cứ. Chính vì vậy, nơi này hiện là một trong những hệ sinh thái đại dương ít bị con người tác động nhất và còn tồn tại ở Thái Bình Dương. Đảo Palmyra và vụ án mạng kinh hoàng. Sở hữu diện tích đất liền 11,9 km², đảo Palmyra thực tế là một rạn san hô vòng, bao gồm nhiều hòn đảo nhỏ được kết nối với nhau. Bên trong là 3 đầm phá nông, với đầm phía tây có thể tiếp cận từ biển bằng một kênh nhân tạo hẹp. Nhìn chung, Palmyra được phủ xanh bởi thảm thực vật, chủ yếu là cây dừa, cây bão táp và cây móng quỷ lớn. Dưới mặt nước, rạn san hô trở thành bệ đỡ vững chắc cho vô số sinh vật biển với cá nhiều màu sắc, nhím biển, hải sâm và các loài động vật giáp xác. Trên bờ, hàng loạt các loài chim biển đã lựa chọn Palmyra làm nơi sinh sản và trú ngụ, đồng thời đây còn là trạm nghỉ quan trọng trên hành trình di cư xuyên Thái Bình Dương. Hơn nữa, đảo cũng là ngôi nhà của cua dừa, loài động vật không xương sống trên cạn lớn nhất. Để bảo vệ hệ sinh thái mong manh, vào năm 2011, một chiến dịch diệt chuột đã được tiến hành nhằm ngăn chặn việc chúng ăn trứng chim và phá hủy cây non. Tuy nhiên,
Hậu quả lại nằm ngoài dự đoán khi cây dừa phát triển quá mức với phạm vi lan rộng gấp 13 lần và đe dọa sự đa dạng của các loài khác. Đến năm 2019, khoảng nửa triệu mầm dừa đã bị loại bỏ và chương trình theo dõi phản ứng của hệ sinh thái cũng bắt đầu, mở ra cơ hội để hòn đảo phục hồi sự cân bằng tự nhiên vốn có. Quay ngược dòng lịch sử, vào năm 1798, thuyền trưởng người Mỹ Edmund Fanning được cho là người đã phát hiện ra hòn đảo. Nhưng phải đến năm 1802, thuyền trưởng Cornelius Shaw của tàu Palmyra mới là người đặt tên chính thức sau khi ông gặp tai nạn ở đây. Từ giữa thế kỷ 19, nơi đây trở thành điểm dừng chân của tàu săn cá voi và tàu buôn, thế nhưng địa thế nguy hiểm khiến cho rất ít đoàn thám hiểm muốn ở lại lâu. Đến năm 1859, hai công dân Mỹ tuyên bố chủ quyền đối với Palmyra theo đạo luật đảo phân chim, nhưng trữ lượng ở đây không lớn nên họ cũng sớm từ bỏ. Sau đó, vào năm 1862, vua Kamehameha đệ tứ của Vương quốc Hawaii ra lệnh chiếm hữu đảo San Hô. Và tới năm 1900, khi Mỹ chính thức sáp nhập Hawaii, thì đảo Palmyra cũng trở thành lãnh thổ của nước này. Nơi đây có vị trí chiến lược khi nằm trên tuyến đường thương mại từ châu Á qua kênh đảo Panama tới Đại Tây Dương. Tuy nhiên, khu vực này vẫn là đất tư nhân thuộc quyền sở hữu của Henry Ernest Cooper. Vào năm 1922, ông đã bán lại cho Leslie và Ellen Fullard Leo với giá 15.000 đô la, tương đương với 281.779 đô la vào năm 2024. Đến Thế chiến thứ hai, Palmyra được chuyển đổi thành một căn cứ quân sự ở Thái Bình Dương. Nó từng bị pháo kích một lần vào đầu chiến tranh, nhưng quân đội Mỹ đã phòng thủ thành công. Đặc biệt, khi Hawaii trở thành tiểu bang thứ 50 của Mỹ vào năm 1959, thì đảo Palmyra lại được tách riêng và có quy chế quản lý là lãnh thổ hợp nhất. Trong giai đoạn sau đó, nơi này không có sự kiện gì nổi bật, nhưng vào năm 1974, cặp đôi Malcolm Graham và Eleanor Graham tới đây nghỉ mát trên con thuyền Sea Wind. Không lâu sau, hai thủy thủ Buck Walker và Stephanie Stern bị phát hiện rời đảo trên chính con thuyền Sea Wind và không có người chủ. Sau đó, Buck Walker bị kết án, còn Stephanie Stern được thả vì không biết gì về vụ giết người. Vụ việc này đã gây chấn động vì bối cảnh đảo hoang, tình tiết mơ hồ và động cơ chưa bao giờ được làm sáng tỏ hoàn toàn. Kể từ đó, Palmyra được gắn với danh xưng rùng rợn, đó là thiên đường chết chóc giữa đại dương. Đảo Jarvis. Đảo Jarvis sở hữu diện tích 4,5 km², mặt đất chủ yếu là cát và đạt tới 7 m tại điểm cao nhất. Trung tâm của nó là một đầm phá khô cạn, nơi tích tụ trầm tích phân chim. Nơi này nằm cách đường xích đạo khoảng 40 km và có khí hậu sa mạc nhiệt đới với nhiệt độ ban ngày cao, gió liên tục và nắng gắt. Tuy nhiên, ban đêm lại khá mát mẻ. Do điều kiện tự nhiên, thảm thực vật rất nghèo nàn, cỏ mọc thưa thớt, dây leo rậm rạp và bụi cây mọc thấp. Dù vậy, đây vẫn là môi trường sinh sống cho các loài chim biển và động vật hoang dã. Người Anh lần đầu tiên nhìn thấy hòn đảo này vào ngày 21 tháng 8 năm 1821 bởi con tàu Eliza Francis thuộc sở hữu của anh em nhà Jarvis. Nó được các tàu săn cá voi ghé thăm và dần được biết đến. Vì vậy, vào năm 1858, Mỹ tuyên bố chủ quyền đối với đảo Jarvis nhằm khai thác phân chim làm phân bón. Tuy nhiên, hòn đảo đột ngột bị bỏ hoang vào năm 1879, để lại khoảng 10 tòa nhà và 8.000 tấn phân chim đã khai thác. Sau đó, Vương quốc Anh đã chiếm đóng nơi này trong một thời gian. Đến thập niên 1930, người Mỹ đưa một nhóm người trẻ tuổi đến sinh sống thử trên đảo và xây dựng khu định cư Millersville, bao gồm nhà ở tạm, thiết bị vô tuyến, trạm khí tượng và kho nhiên liệu. Mục đích chính là khẳng định chủ quyền cũng như là tuyến dừng chân của máy bay vượt Thái Bình Dương. Nhưng do điều kiện thời tiết khắc nghiệt với hạn hán, bão biển, thiếu nước và cô lập hoàn toàn, nên khu định cư nhanh chóng bị bỏ rơi khi Thế chiến thứ hai nổ ra. Vào tháng 1 năm 1958, tất cả các tàn tích xây dựng đã bị cuốn trôi không dấu vết bởi một cơn bão lớn. Sau đó vào ngày 27 tháng 6 năm 1974, khu bảo tồn động vật hoang dã quốc gia đảo Jarvis được thành lập, giúp bảo vệ hệ sinh thái nơi đây. Với sự cô lập gần như tuyệt đối, Jarvis vừa là minh chứng cho vẻ đẹp hoang sơ của thiên nhiên, vừa là lời nhắc nhở về những thách thức khắc nghiệt của cuộc sống giữa đại dương rộng lớn. Như vậy, dù có kích thước nhỏ bé, nhưng các hòn đảo ở Thái Bình Dương đã mang lại lợi ích khổng lồ cho nước Mỹ. Đặc biệt, vùng đặc quyền kinh tế của 7 thực thể lên tới 1.953.762 km². Cụ thể thì đảo Wake 407.241 km², dạn san hô vòng Johnston 442,635 km², đảo Howland và đảo Baker 434,921 km², dạn san hô Kingman và dạn san hô vòng Palmyra 352.300 km²,
đảo Jarvis 316.665 km², tất cả chiếm tới 17,2% vùng đặc quyền kinh tế của nước Mỹ, thể hiện tầm quan trọng không thể thiếu đối với xứ cờ hoa. Các bạn nghĩ gì về 7 thuộc địa của Mỹ ở Thái Bình Dương? Hãy để lại ý kiến xuống phần bình luận bên dưới nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.